Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì cũng gần tới Tết Trung Thu rồi nên mình chia sẻ cái công thức làm bánh Trung Thu. Và hôm nay thì mình làm nhân khoai môn nha. Bánh nướng. Vừa nướng xong mình chỉ cần để 1 tiếng đồng hồ thôi mà cái vỏ bánh nó mềm ngon và có cái màu đẹp tự nhiên nè. Thì bánh này thì mình làm bánh chay. Thì bây giờ mình mời các bạn cùng vào bếp và cùng thực hiện với mình nha. Ở đây thì mình chuẩn bị trước cái phần nhân. Mình có 2 cái củ khoai môn là 1 kg khoai môn cao, gọt sạch phần vỏ, với nửa ký khoai lang tím cho nó ngọt ngon và nó có cái màu đẹp. Khoai môn thì mình sẽ cắt khoanh ra. Thì cái phần này cắt cho nhỏ nhỏ ra những cái lát vậy nè, để chút nữa mình nấu cho nó nhanh chín thôi à. Cắt dày quá thì nó lâu chín. Rồi mình sẽ cho hết vô trong cái nồi luôn. Khoai lang cũng vậy luôn. Khoai lang tím thì có màu đẹp lắm. Mình cho hết vô nồi luôn nha. Thì cái phần này mình làm nhiều để ngăn mát tủ lạnh, các bạn có thể dùng được 1 tuần. Còn nếu mà các bạn làm đúng nguyên liệu cho ngày hôm nay thì chỉ cần 2 loại 1 kg thôi. Cho nước vô. Rồi mình bắt lên bếp mình luộc. Luộc cho phần khoai sôi lên. Khoai này thì các bạn luộc trong vòng 10 phút là nó chín nè. Bây giờ mình sẽ kiểm tra nha. Khoai chín mềm nè. Vậy là được rồi đó. Mình tắt bếp luôn rồi sẽ vớt phần khoai ra. Khoai lang tím và khoai môn thơm lắm các bạn. Mình vớt lên rồi mình cho vô trong cối sinh tố để xay luôn. Còn nếu mà không xay thì các bạn dùng cái rây mình rây nó qua cũng được nữa. Với cái lượng 1,5 kg khoai thì mình dùng 600 g đường, nửa muỗng canh muối. Xay cho nó mịn ra. Nếu như hơi khó xay các bạn nhớ khuấy tròn vậy nè. Mình xay cho hỗn hợp khoai của mình nó mịn nè, có cái màu tím cực kỳ đẹp luôn. Cho ra hết. Mình sẽ thêm vào đây 3 muỗng canh dầu ăn. Trộn sơn cái nha, cho dầu nó quyện vô trong cái khoai xong rồi mình hãy đem lên trên bếp mình sên. Khoai này thì mình xay ra nó hơi lõn. Sên nó hơi cực một chút xíu. Lúc đầu thì mình sên mình để lửa lớn đi, cho nó bay hơi nước bớt để cho nó nhanh khô. Sên một chút nó khô thì mình hãy để lửa nhỏ. Nè, các bạn thấy nó hơi bớt nước lại rồi ha. Nó sôi đều. Đây là bột bánh in hay là bột bánh dẻo, còn gọi là bột nếp chính. Mình sẽ dùng với cái lượng này là 5 muỗng canh cho 1,5 kg khoai. Khi mà khoai nó khô thì các bạn hãy cho lần lượt từng muỗng vô nha, rồi cái mình trộn. Nó vừa cạn nước thì mình hãy cho, còn lúc mà nó còn nước nhiều đừng có cho nha. Bột bánh dẻo hay là bột nếp chính giúp cho nhân của mình nó dẻo và nó khô ráo, không có bị chảy xệ khi mà mình nướng bánh. Vẫn tiếp tục mình đảo. Lúc này thì để lửa thiệt là nhỏ nha. Sên cho kỹ thì bánh để được lâu và nó không có bị chảy. Để phần nhân ở đó mình sẽ dùng đây là 300 g bột mì. Thì lường bằng chén thì các bạn lường 2 chén nha. Mình dùng cái loại này. Và đây là bơ đậu phộng, giúp cho cái vỏ bột nó thơm ngon. Mình dùng thêm chút xíu muối. 50 g dầu ăn tương đương 5 muỗng canh vung, 1/3 muỗng cà phê. Baking soda giúp cho cái vỏ bánh nó mềm hơn. Nước đường làm bánh nướng các bạn có thể tham khảo thêm video. Mình để đường link ở dưới phần mô tả. Nước đường nấu cũng phần phải có thời gian nữa. Mình nấu cái phần nước đường này trước để khoảng 1 tuần lễ mình mới dùng được. Đây, nước đường sánh sọt và có màu đẹp nè. Nấu dễ lắm, không có khó. Các bạn xem video để biết cách làm nha. Là 200 g. Mình cho baking soda vô luôn. 1 muỗng canh bơ đậu phộng. Phần muối cũng cho vô hết. Dầu ăn 5 muỗng canh đầy. Trộn đều một cái nha. Cái baking soda nếu mà không có thì khỏi cho, có thì nó mềm ngon hơn. Rồi bây giờ mình sẽ cho bột mì vô nè. Nếu mà các bạn dùng cái loại bột mì đa dụng cũng được.
Mình sẽ trộn sơ cái cho nó quyện cái phần nước đường lại với bột á. Và cái nước đường hồi nãy á, mình lường là 200g nhưng mà mình chưa có cho hết đâu. Mình cho khoảng 180g nước đường. Nếu như thấy cái bột của mình nó khô thì mình hãy cho thêm. Và phần nước đường trong chén còn lại là 1 muỗng canh. Với 300g bột thì mình cho từ 180 cho đến 200g nước đường, là khoảng nửa chén á. Các bạn nhồi sơ thôi nha. Khi mà mình thấy cái bột của mình nó dẻo mịn vậy là được nè, không có nhồi kỹ. Nhồi kỹ cái vỏ bột nó chai á. Rồi bây giờ mình bọc kín và mình để yên ít nhất là nửa tiếng. Quay trở lại nhân, hồi nãy giờ mình cũng vẫn đảo đó. Mình làm phần nhân này là 1 tiếng đồng hồ các bạn. Cái phần nhân dẻo nè, vậy là được á. Để cho nhân nguội bớt rồi bây giờ mình sẽ đi vo nhân luôn. Mình dùng cái khuôn 150g nên mình cho phần nhân mỗi một viên là 100g. Đây là mứt hạt sen, có thể cho thêm vào giữa nhân hoặc là không có thì khỏi cho, mình dùng hoàn toàn bằng nhân khoai môn cũng ngon. Rồi 100g viên nhân. Cho vào đây 2 cái hạt sen ha, hoặc là 3 hạt cũng được. Có thể giã cho nó nhỏ nhỏ hoặc là để nguyên. Vo tròn, rồi mình để qua một bên. Quay trở lại bột, mình để được nửa tiếng. Bây giờ dàn cho khối bột nó đều ra. Rồi cái mình chia bột cho nó dễ nha. Sẽ làm 8 cái bánh. Chia ra thành 8 viên bột. Nếu chính xác hơn thì các bạn cân rồi mình chia đều nha. 8 viên. Vo tròn lại. Những cái viên vo tròn bây giờ mình cho vào cái miếng giấy dầu này nè. Hoặc là các bạn cho lên cái bọc ni lông cũng được. Sẽ cán cho nó hơi mỏng mỏng ra. Để lên vậy thì nó gọn gàng lắm, nó không có bị dính cái dụng cụ. Vậy là được rồi nè, hơi mỏng thôi ha. Mình sẽ lấy cái viên nhân á, mình cho vào trong cái cục bột. Mình làm 8 viên nhân thì tương đương 8 cái bánh. Rồi bọc cho nó tròn lại. Phủ đều cái lớp bột á, cho nó áo đều cái viên nhân. Nhưng của mình làm vậy thì bánh sẽ không bị chảy xệ. Phủ cho nó kín luôn nha. Rồi cái mình lăn lăn vậy nè, cho nó tròn lại. Và bên ngoài nó cũng láng bóng chút nữa, mình đóng khuôn ra nó đẹp. Tương tự thì mình sẽ gói hết luôn. Rồi cái mình hãy đóng khuôn một lần. Đều áp sát vào nhân. Rồi để qua một bên. Làm hết luôn. Mình sẽ dùng cái khuôn này, khuôn lò xo 150 cho đến 180g. Hình dạng hoa văn thì các bạn tùy thích nha. Phủ thêm chút xíu bột mì để cho nó đừng có bị dính á. Rồi cho bột vô. Đè cho nó chặt xuống. Rồi mình sẽ in lên cái miếng giấy dầu mình cắt sẵn. Đè chút xíu rồi cái dỡ lên để có được cái bánh đẹp. Làm xong hết rồi nè. Cái bánh đã in xong, bây giờ mình sẵn sàng đi nướng. Và nướng lò hoặc là nướng nồi chiên. Hôm nay thì mình sẽ nướng nồi chiên. Mình sẽ cho vào lò nướng lần đầu. Và trong 10 phút với nhiệt là 180 độ. Rồi để đây nướng ha. Mình pha cái hỗn hợp nước quét mặt gồm có 1 muỗng canh nước đường. Thêm chút xíu dầu màu điều, tại vì đây là bánh chay mình không dùng trứng. Và dầu mè thơm để cho nó thơm ngon. Rồi các bạn trộn đều lên nha. Hoặc là mình không dùng nước đường thì mình dùng mật ong. Quay trở lại thì mình nướng được 10 phút. Rồi bây giờ mình lại sẽ lấy bánh ra nha. Bánh nó phải chín, mình nướng lần đầu này nó phải chín. Cái mặt bánh nó vàng và xung quanh nó khô. Sẽ phun nước, phun sương để cho nó nguội bánh nhanh. Và cái vỏ bánh nó không có bị khô nữa. Khi mà các bạn thấy cái bánh nó nguội á, rồi mình hãy quét cái hỗn hợp này lên trên mặt bánh. Và mình quét nhẹ thôi, đừng có quét mạnh quá nha, nó sẽ bị mất nét á. Quét đều hết cái bánh luôn.
Rồi xong rồi nè. Bây giờ mình sẽ đi nướng lần 2. Mình sẽ nướng từ 10 cho đến 15 phút với nhiệt là 160 độ C. Khi tắt lò, mình sẽ chờ thêm 10 phút nữa để cho bánh nó nguội, mình hãy lấy ra nha. Tại vì cái trong lò còn ẩm giúp cho cái bánh nó cũng đẹp hơn. 8 cái bánh mình đã làm xong. Những cái bánh sắc nét, xung quanh nó thì vàng đều và lên cái màu cũng đẹp nữa. Bánh này mình vừa để nguội được khoảng 1 tiếng đồng hồ, không cần phải để lâu. Nếu mà các bạn làm xong thì mình để nơi thoáng vậy nè, mình để 1 ngày luôn ha, rồi mình hãy cho vào trong túi, trong hộp để mình bảo quản. Bên dưới thì nó chín đều nè. Các bánh ra vỏ bánh mềm, không có bị cứng, nhưng rất là đẹp các bạn, mịn màng ha. Đây là cái bánh đầu tiên luôn á, tại vì mình không có cho hạt sen nè, còn 7 cái bánh còn lại thì mình có cho hạt sen. Vỏ bánh mềm, xốp, không có bị cứng ha, và có màu đẹp nữa. Phần nhân rất là dẻo mịn, khô ráo, không có bị chảy xệ. Mình làm nhân kỹ thì bánh mình bảo quản được lâu. Rất là ngọt ngon luôn. Nếu như các bạn thích ít ngọt hơn, có thể giảm lượng đường trong nhân lại tùy thích. Nhưng mà nếu mà lượng đường ít quá thì thời gian bảo quản của mình ít lắm nha. Ngọt nhiều thì mình để được lâu. Và những cái bánh sau khi mà mình để thiệt là nguội, rồi mình hãy cho vào trong những cái hộp nhựa này nè. Hộp này thì các bạn mua trong những cái chỗ mà người ta chuyên bán bọc ni lông hoặc là hộp đâu đó. Mình để vô đây rồi cho vào trong thêm một cái túi nữa, để trong 2 tuần lễ nha. Đến đây thì mình chúc các bạn ai cũng thành công ngon miệng với món bánh trung thu nhân khoai môn dẻo mịn của mình. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.